nó thơm cái hộp cơm. Xong cái này nó phụ đề. Bây giờ phải lồng nhạc vô đó nha. Lồng nhạc cái gì? Cái sốt bình thường. Rồi bây giờ để xuống cái nữa mình để xuống. Rồi, mình tắt nè. Xong. Video của ông Sủ về cuộc sống đến đây là hết nha các bạn. Các bạn thấy hay nhớ đăng ký ủng hộ kênh mình nha. Cảm ơn các bạn.